Rồi bây giờ bọn mình đang tới ở chỗ nhà ga đây các bạn. Thì chỗ nhà ga rất là lộn xộn, đông xe cộ ở đây. Take care, ok. Nói chung là cái phòng này mình nghĩ cỡ tầm chưa tới 8 mét vuông nhỉ. Rất là nhỏ thôi, nhưng mà bọn mình nghĩ sẽ được cái phòng to hơn, nhưng mà ai ngờ đây thì cũng khá là bé các bạn ạ. Đấy, thì chỗ này là cái chỗ mà bao quanh bởi những cái núi mà các núi kiểu này, rất là nóng các bạn ạ. Bọn mình đi vào buổi trưa này là bây giờ chắc phải lên 40 mấy độ rồi các bạn này. Chỗ này là lăng mộ của vị vua Tutankhamun này các bạn. Ok, giờ mình sẽ mời tất cả các bạn xuống xem xác ướp của Tutankhamun, lời nguyền xác ướp Ai Cập nha. Lại thêm một cái xác ướp nữa thì mình sẽ cho các bạn cùng coi. Đang đi thôi. Chỗ này một cái lăng mộ này mình không hình dung không biết bao nhiêu người ta phải bỏ công sức và thiệt mạng người ta mới xây được cái lăng mộ kiểu này. Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với cả tập tiếp theo của mình tại Ai Cập nhé. Thì bữa tối hôm nay là cái bữa tối mà mình là ngày cuối cùng mình ở nhà vợ chồng của Donia và Ahmed. Thì sau tập hôm nay thì đây mình sẽ về một cái nơi mà gọi là thung lũng của các vị vua tại Ai Cập các bạn ạ. Thì như các bạn đã biết xem những cái tập trước thì những cái kim tự tháp ấy là cái nơi mà để mà chôn cất của các vị pharaoh thời xưa. Nhưng mà cho đến năm 1550 trước công nguyên, là cách đây tầm 3600 năm các bạn ạ. Thì lúc đấy là có một bước ngoặt rất lớn của các vị vua pharaoh, là người ta có thay đổi cái gọi là cái gọi là phong tục gọi là ông cha thời xưa ấy, là người ta sẽ không làm xây kim tự tháp nữa, và người ta sẽ gọi là di rời ra một cái chỗ mà nó bí hiểm hơn để mọi người có thể là chôn cất sau khi chết. Thì các bạn biết là một cái người mà Ai Cập cổ đại, các vị pharaoh là người ta rất là quan niệm sâu sắc về cái gọi là cái cuộc sống sau khi chết đấy các bạn, đúng không? Quan niệm về mồ mả đấy. Nhưng mà đến năm 1550 trước công nguyên thì người ta đã thay đổi luôn. Tại vì những cái thời ông cha của người ta là người ta chôn cất ở trong kim tự tháp. Thì những cái người mà đào mộ trộm ấy thì người ta thấy như vậy rồi người ta vào phá hoại những cái mồ mả của các pharaoh, nên người ta thay thế, người ta bảo thôi chứ rồi ông cha mình thế này thì mình cứ bị cuộc sống đằng sau khi chết rất là linh thiêng như vậy, trường tồn như vậy, có một cái thế giới mà mãnh liệt đằng sau tâm linh như vậy, mà cứ hết người này phá mộ, người kia là đào trộm mộ lấy hết của cải thì thôi, thì bây giờ mình phải làm sao, đúng không? Thì người ta mới bắt đầu quyết định là từ đó đến nay là 3600 năm trước thì người ta có di rời sang một cái chỗ là thung lũng của các vị vua ở Luxor. Người ta không có xây kim tự tháp nữa. Đấy, thì trong tập hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn là về cái cuộc sống và cái hành trình của mình về cái thung lũng của các vị vua, và xem những cái thay đổi mà rất là lớn của các vị pharaoh cách đây hơn 3600 năm như thế nào nhá. Bữa hôm nay thì là cái trải nghiệm là cái đêm cuối cùng của mình và Thảo ở nhà vợ chồng nhà Donia và Ahmed. Thì trong bữa hôm nay thì mình muốn chia sẻ cho các bạn coi là đây. Đó là một cái suất cơm rang rất là to các bạn ơi. Thì hôm nay mình và Thảo đã vào bếp để nấu cho mọi người ăn. Thì cơm rang đúng đặc sắc của Việt Nam mình này các bạn. Cơm rang tôm này, có rau củ quả là cà rốt, đậu, rồi cái gì này, cải này. Đó, và đây là dưa muối các bạn này. Còn đây nữa là bát canh của kiểu là củ dền này, bí này và dưa chuột các bạn nhá. Cà rốt nữa đúng không? Đấy thì bữa hôm nay là đấy, chào tạm biệt tất cả mọi người. Cũng cảm ơn Donia rất là nhiều khi mà hai vợ chồng đã cho mình và Thảo ở đây gọi là tá túc một đêm các bạn ạ. Đấy thì bây giờ đây Donia đang ngồi bên cạnh mình đây. Thank you for invite me to host me and Thảo. It's your home, and this is your home. So today I will try it. You will try it? Yes, because I like food. When Daisy make food, I like it.
Okay. Okay, so let's try. يلا. Yalla. بسم الله الرحمن الرحيم. This I call in cơm rang in Vietnam. Fried rice. Fried rice in English. How you feel? As usual. Hello. حلوة. Đấy, thì đấy bữa cơm đơn giản thôi các bạn, thì bọn mình là cũng ngồi với nhau là giao lưu, thì cũng là bạn bè với nhau các bạn ạ. Thì Donia cũng như là một người rất là thân trong gọi là với Thảo ấy, thì mình đến đây cũng vậy, thì cũng cảm tưởng một phần là các bạn đấy rất là nhiệt tình ở nhà, và các bạn đấy nấu ăn này rồi đi chơi cùng nhau rất là nhiều. Thì ngày mai đi rồi đây thì đúng là mình và Thảo sẽ rất nhớ Ahmed và Donia đây các bạn. Ahmed thì bây giờ đang chuẩn bị về các bạn. Ahmed tầm khoảng 5 phút nữa đi về, mà bây giờ là hơn 12 giờ đêm rồi các bạn. Thì đấy các bạn biết một phần là cái công việc ở 5 minutes right? والله Daisy will sleep Ahmed will come right now. Đấy, để các bạn biết là cái công việc đây là người ta làm theo múi giờ như vậy các bạn. Nửa đêm rồi nhưng mà ở đây làm rất là muộn. لسه بدري. Welcome home. Sleep outdoor. أنا آسف. سوري أخويا جاب، أنا زعلان جدا. أحمد أنا زعلان جدا إن جاب ماشي. Giving Bala. Bala. Okay, shukran. Hungry? Okay, go to eat. يلا اغسل ايدك اغسل يلا ايدك. يلا You will يلا. wash. يلا دايزي بيبي go sleep بيبي outdoor. كوكي. تقول لك يلا اطلع برا. يلا. يلا. Good. No. Hello Egyptian. Gone bello. Gone bello. Yeah, good. Thank you. Say by Egyptian way say. حلوة. Ngon vãi lời. No, Go by Egyptian. Hello. Gone bello. Ngon. Good. must be teach أحمد بقى. He will take 1 year to teach. يلا يا أحمد. Gone bello. ورايا. Gone bello. Try first. ده لذيذ. Okay, try. First try, after that we say gone bailo or no. ماشي؟ Gom bailo. Yeah. Gone bailo. Use your tongue. Gone bailo. Gom bailo. Yalla. يلا. Oh, you go. This clean spoon you put inside the soup. يلا try. سي بسم الله الرحمن الرحيم. It's بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 خد حتة صغننة. ماشي. Eat everything one big spoon. حلو. ngon vãi lời. Gone bailo. Gone bailo. Gom bailo. Gone bailo. Gom bailo. Mình trêu các bạn này tí thôi các bạn. Đấy, đúng là một cái giây phút rất là tuyệt vời khi mà ở ngày cuối cùng sau khi rời khỏi các nhà các bạn đấy các bạn ạ. Nên là đấy mình trêu các bạn đấy thôi nha các bạn nhá. Thì giờ ok, hẹn các bạn vào ngày mai nhá. Ngon vãi. Gone bailo. Gom bailo. Rồi bây giờ bọn mình đang tới ở chỗ nhà ga đây các bạn. Thì chỗ nhà ga rất là lộn xộn, đông xe cộ ở đây. Hai vợ chồng nhà Ahmed đang dẫn mình ra sân ga đây các bạn. Thì trải nghiệm hôm nay thì bọn mình sẽ đi ui ồn ào quá. Có hai phương thức để đi về Luxor các bạn ạ. Một là đi máy bay, hai là đi tàu. Thì đi máy bay thì rất là đơn giản nhẹ nhàng rồi, nhưng mà bọn mình ba hình thức và đi xe bus nữa các bạn. Nhưng mà để mà trải nghiệm thấy là cũng khá là thú vị và lạ lẫm thì bọn mình sẽ chọn cái phương thức là đi tàu.
đi tàu lửa. Và hôm qua là bọn mình đã phải chạy ra đây để đặt vé trước các bạn ạ. Nếu mà ở đây là kiểu như mình đặt vé thì bọn mình là chọn cái vé là gọi là VIP nhất đấy các bạn nhé. Thì hôm nay sẽ cho các bạn xem là tàu lửa mà hạng thương gia VIP nhất ở Ai Cập này xem nó như thế nào. Mỗi vé bọn mình đặt là 90 đô. 90 đô thì tầm khoảng 2 triệu mấy thì vậy. 2 triệu 1, 2 triệu 2 thì đó. Giờ vẫn phải đang đi tìm đường này. Nhìn nhà ga này cũng khá là mới các bạn ạ. Và đi tàu này cũng nhiều người nước ngoài kiểu chọn phương thức đi về Luxor đấy, thung lũng các vị vua ấy. Hôm qua bọn mình ra đặt là thấy người nước ngoài đến đặt nhiều lắm. Mặt trời hoàng hôn đang chuẩn bị xuống rất là đẹp. Giá vé thì người nước ngoài sẽ cao hơn một chút, người bản địa thì sẽ rẻ hơn. Đấy, nhà ga tại Ai Cập này các bạn. Để những người bên cạnh này cũng đang đi cùng với mình để đi vào bên trong nữa. Những vị khách đi về những cái nơi khác. Khá là đẹp đúng không? Nhà ga này mới. Hai bạn đang cầm hộ mình đồ qua đi lên này, kéo vali này. Encino 2 đây đó. Sau một quãng thời gian khá là lâu, bọn mình ở nhà hai bạn này cũng phải tầm 2 tuần rồi các bạn ạ. Nhưng mà đi thì mấy hôm nữa thì xong ở vùng phía Nam thì bọn mình sẽ quay lại Cairo. Tại vì sau Cairo là bọn mình sẽ bay đi nước khác các bạn ạ. Thì cũng phải bay ở Cairo này. Thì hai đứa thì chắc chắn sẽ gặp lại nhau. Đây, vé đây, Thảo đang kiểm tra lại vé này. Đây, vé đây. Đây là cái station nhà ga mà lớn nhất ở Cairo, là cái nhà ga trung tâm. Ngoài cái nhà ga này ra có những cái nhà ga nhỏ hơn, nhưng mà thấy nhà ga trung tâm nên nó decor rất là đẹp. Rất đẹp đúng không? Bây giờ mình đi đường nào? Vào trong này à? Thì các bạn thấy là cũng khá là đẹp đúng không? Thì giờ bọn mình đang đến chỗ này là trước cái giờ khởi hành là 1 tiếng đây. Thì hai vợ chồng nhà Ahmed cũng đến cùng với mình. Đây là lần đầu tiên trải nghiệm là cái ga tàu ở Cairo, Ai Cập như thế nào. Chắc là bọn mình sẽ tìm chỗ nào để uống nước rồi đợi xe về các bạn nhé. Bây giờ vẫn còn khá là sớm. Đây là một đầu cái toa tàu đấy các bạn. Tàu điện ngầm thì đã đi rồi này, xe bus đã đi rồi này, tuk tuk đi rồi này, Uber đi rồi này, máy bay đi rồi này. Đấy, thì giờ đúng là ở Ai Cập là chỉ còn mỗi cái xe lửa này, bây giờ bọn mình mới đi thôi. Bọn mình chọn cái hạng ghế tốt nhất thì chắc là cái loại kiểu tàu kiểu này đấy các bạn. Thảo đang hỏi thêm thông tin ở đây. Rất nhiều khoang tàu khác nhau ở đây các bạn. Thì vừa nãy thấy cũng nhiều người là kiểu không cho quay ấy. Thì ở đây có nhiều cái nó cũng hơi phức tạp một tí các bạn ạ. Thì các bạn thấy là ở đây nhiều người theo đạo Hồi truyền thống ấy, thì đi ra đường người ta cũng kiểu như là kín mặt đấy. Nên là nhiều người ta cũng không muốn lên chạm hình trên máy quay các bạn. Và cũng một phần nữa, nhiều người ta cảnh sát các thứ người ta muốn gọi là vòi tiền nữa.
Đủ thứ chuyện cả. Đất nước nào cũng vậy ạ. Đi gọn đào tạo ấy. Đất nước nào cũng vậy các bạn ạ. Thì không nơi nào là tốt hẳn, không nơi nào là xấu hẳn. Mọi thứ nó đều có mặt trái của nó. Khá là nhộn nhịp ga tàu tầm này các bạn này. Tại vì nếu mà đi xa là mọi người thường đi vào buổi tối. Chuyến của bọn mình cũng là 10 giờ tối, 7 giờ tối các bạn, 7 giờ 30. Ở đây cũng có rất là nhiều trò mọi người ạ. Ngày hôm qua mình đi mua vé đi vào đây thì có rất là nhiều khách quốc tế, người ta lựa chọn bằng cái phương tiện là đi tàu. Thì lúc mà đi vào cái chỗ nhà ga này để mua vé thì bị mấy anh cảnh sát là hỏi mày có biết chỗ không để tao dẫn mày đi, mày đưa tao tiền. Và đi vào trong thì lại ngồi đợi. Mấy anh bán vé thì lại nói là phải mất thêm phí, phải trả thêm phí nếu như mà không có tiền đô, và đòi chỉ thu tiền đô thôi. Nói chung là sẽ có rất là nhiều thứ, mà mình may mắn ở chỗ là mình có một người bản xứ. Nói chung là tại vì Donia đi cùng mình để mà đảm bảo nếu như mà mình đi một mình thì chắc chắn cái việc mà người ta hỏi, người ta lừa và người ta gạt mình, hoặc là người ta kiếm cớ để lấy tiền hoặc là xin thêm tiền đó là điều không tránh khỏi. Bây giờ công an cũng đi vào đây thấy Giáp cầm cái camera thì người ta cũng hỏi đi theo, rồi cũng kiểm tra và nói là không được phép quay phim ở đây, và cũng muốn đi theo để theo dõi và xin tiền đó mọi người. Tranh thủ lúc đợi ra uống thử cà phê ở Ai Cập đây các bạn. Ok, giờ tàu đã tới rồi các bạn ơi. Thì hành trình chúng ta đi về Luxor là bây giờ thung lũng của các vị vua bây giờ chính thức bắt đầu nha các bạn nhá. Bên ngoài thì nhìn tàu cũng khá cũ rồi các bạn. Anh ngoài kia anh đang soát vé đây, rồi mình sẽ cho vé vào để quét mã QR. Chỗ chuyến tàu này cũng chậm so với trong lịch trình là tầm khoảng 10 phút thôi các bạn. Mình cứ tưởng là tàu này nhưng mà không phải, đây là tàu bình thường hạng bình dân thôi. Thằng nào mình bảo mình đặt cái tàu hạng sang mà sao lại nhìn cũ thế này. Mà anh bảo là đợi tàu sau các bạn. Is the train delay? It's number 186. You number 86 only. Chuyến tàu của mình nó sẽ delay chắc là cỡ tầm nửa tiếng rồi, tại hiện tại là đây là cái chuyến không phải là cái chuyến VIP. Accent by the way. On the way after this train, right? Yes. It's number 186. 86. Next one only 86. Tàu của mình là số 86, mà cái chuyến tàu này là 186, là cũng là đi về Luxor luôn, nhưng mà chuyến tàu này không phải là chuyến tàu VIP. Đúng rồi. Chuyến Thằng tàu nào vừa nãy mà khi tàu đến đúng không, nhìn bảo là sao đặt hạng VIP lại tàu lại thế này, hóa ra là không phải tàu này các bạn nhé. Đây, chuyến tàu của bọn mình đã tới rồi các bạn. Nhưng mà nhìn cũng có vẻ cũ cũ thôi, nhưng mà hy vọng bên trong nó có thể là sáng sủa hơn các bạn nhé. Chúng ta cùng đi vào thôi. Đó, tàu đây. This train or different train? لا لا هو ده. بقول لك ايه، هم جوه قاعدين زي بره ولا كويس؟ Yeah, with 11 and 12. Thank you. This one. 11 و12. شكرا. يلا. Bye bye. Bye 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 bye. I want to see you. شكرا. Okay, we see you soon. Okay, bye bye. See you phone. after a few days. Okay. ماشي take care ها take care about this. Wait. Take care your wife, huh? Bye bye. So I'll prepare محشي from when you back. I will make it. Okay. Đây, đi vào. Go inside and say hi from the window. Oh, okay. With this. Ôi. Từ từ đã. Đây phòng đấy à? Vé tàu của mình đây, giường số 11 và 12. Nhìn bên trong cũng sạch sẽ đẹp mà. Mở. Ok. Bye bye.
Okay. See you, ok. Oh, they have only one bed. Why two bed? Có phải 2 phòng à? 2 phòng mà. Từ từ để cái này tạm vào cho nó đợi đó. Để tạm dưới này. Ok. Take care, ok. Hành lang mà chỗ tàu bọn mình đi đêm nay đây các bạn. Welcome mọi người vào một cái phòng VIP của trên tàu. Nhìn nó VIP nhưng mà thật ra nó cũng rất là bình thường đó mọi người ạ. Đây là cái phòng dành cho 2 người, một cái cabin. Thì có tầng trên cho một cái giường ngủ và tầng dưới này. Rồi nói chung là sẽ có những cái bồn rửa mặt ở đây. Người ta cũng có chuẩn bị xà phòng, ổ cắm điện, sạc, bồn nước, bồn rửa mặt. Nhà vệ sinh sẽ sử dụng ở ngoài. Có chỗ để treo áo quần và khăn mặt. Nói chung là cái phòng này mình nghĩ cỡ tầm chưa tới 8 mét vuông nhỉ. Rất là nhỏ thôi nhưng mà bọn mình nghĩ sẽ được cái phòng to hơn, nhưng mà ai ngờ đây thì cũng khá là bé các bạn ạ. Thì các bạn thấy là hơn 2 triệu tiền Việt mình cho một cái phòng mà đi tầm 600 cây. Nhưng mà 2 triệu thì giá ở so với Ai Cập là cũng khá là lớn đấy các bạn. Tại vì ở đây là 2 triệu là mua được rất nhiều đồ. Giá tàu ở đây còn đắt hơn là giá vé máy bay. Giá tàu để mà đi về những cái nơi ví dụ như Alexandria, Luxor hoặc Aswan nó sẽ đắt hơn bình thường mọi người ạ. Tàu với người bản địa thì cũng đã giá là từ 1.500 tới 2.000 rồi. Còn mình muốn đặt những cái phòng tốt hơn để mình được nghỉ ngơi. Nhưng mà cái phòng này trị giá gần 4.000 nhưng mà cái phòng nó cũng rất là bình thường. Theo như mong đợi của mình mà với lại cái mức giá này thì ví dụ như tàu ở những cái khu khác, ví dụ như ở Việt Nam hay là Thái Lan thì tàu nó sẽ rất là chất lượng. Như vé máy bay là nó rẻ hơn 1.000 là 500.000 tiền Việt mình đúng không ạ? Đúng rồi. Giá vé máy bay á, thì ví dụ như nếu như mà mình bay từ Cairo mà về Luxor á, thì giá tầm 2.500 tới 3.000. Trên chỗ này thì có 2 cái gối này các bạn. Thì nói chung cũng có máy lạnh, thì chỗ này là sẽ điều chỉnh nhiệt độ ở đây này. Đấy, và chỗ này có cái chỗ để điện thoại và các thứ này. Có một cái cabin nhỏ ở trên đầu này để mà để hành lý này. Đúng rồi. Để cabin để đồ đây. Mọi người đừng có quên là đặt bò khô nhà làm của hai đứa mình nhá. Bò khô thì rất là ngon. Hôm nay mình nhận được rất là nhiều feedback khác của rất là nhiều khách ở trên đã đặt hàng bò khô á mọi người. Thì mọi người đều feedback một cách rất là khách quan. Bò khô rất là ngon, rất là mềm, rất là chất lượng. Cũng có nhiều người feedback là với cái giá bò khô đó thì nên bán giá cao hơn. Với cái chất lượng bò khô như vậy thì nên bán giá cao hơn. Nhưng mà mình nghĩ là mình vẫn đang cố gắng là duy trì một cái mức giá là phù hợp để cho mọi người có thể sử dụng và sử dụng lâu dài cùng với shop. Nên mọi người nhanh tay đặt bò khô cùng mình nhé. Bọn mình đây bán bò thì sẽ miếng theo to kiểu này các bạn. Thì có những miếng nó còn to hơn thì bọn mình sẽ cắt từ những cái miếng bò nguyên miếng đấy các bạn. Chọn lọc từ ngoài chợ ra. Thì bò khô này cực kỳ ngon mọi người ạ. Bò khô làm rất là ráo, vị vừa ăn và nó phù hợp cho tất cả 3 miền luôn mọi người. Bên trong thì vẫn còn giữ cái độ mềm của bò khô. Thì hiện tại mình đang xé ra đây nè. Thì mình sẽ ăn thử cho mọi người xem. Cái này có tí chanh tí bia nữa thì tuyệt vời nhỉ. Tối nay mình quên không mua bia đúng không? Rất ngon mọi người. Mềm đấy, các bạn thấy xé miếng bò ra cái là thẻo đấy. Xé rất là dễ thôi. Tại vì bò mềm ngon lắm. Rất là ngon. Nếu thật là bà bò cực kỳ thèm ăn. Ok, nếu mà các bạn muốn đặt bò thì có thể liên hệ với mình qua Zalo là 0378 154 335. Để bữa đấy nó thú thật các bạn là bọn mình đi là cũng nước này nước kia là cũng tốn kém, cũng phải bán thêm để có thêm chi phí các bạn ạ. Và thứ hai là cái sản phẩm này mình thấy là tốt và ngon, nhiều anh chị cô chú là đã mua rồi và rất là mua thích. Lại rất nhiều lần. Mua lại rất nhiều. Anh chị nào đã mua rồi thấy ngon và đã mua lại thì có thể bình luận xuống phía dưới cho Giáp với Thảo biết được không nhỉ? Đúng rồi. Yes, come in. Please. You can keep here. No problem. Đồ ăn tối là anh mang lên tận phòng này. Rất là tuyệt vời.
Thì bọn mình là có bữa tối là một bữa Yeah. sáng nữa. I know. This one put here. Shukran. Shukran. I just want to see if you have any menu for drink. Yes. Would you like to drink? You have more alcohol? No complaint. No alcohol. So sorry. But you have ice? Ice have. Okay. So can you get for me? Maybe I can see some soft drink and some ice. Yeah. Okay. You see, give me a menu and then I will order. Shukran. Bữa tối Vào đây. ở đây để ngồi nói chuyện cho không là kiểu đi nó chưa ổn định các bạn, nó vẫn sập sình. Đấy, mình sẽ đóng vào đây để âm thanh cách âm khá là tốt đúng không? Thì đây là bữa tối của hai đứa mình, nhưng mà trước tiên thì mình vẫn thèm ăn bò khô, nhấm nháp cái đã. Đặt bò khô xuống thử để xem mà cho khán giả biết là bữa tối của bọn mình có cái gì nhỉ? Như này mình có cả vừa bữa tối vừa bữa sáng nữa đúng không? Đúng rồi, mình có bao gồm một bữa tối và một bữa sáng mai nữa. Trước khi mà mình rời tàu thì mình có thêm một bữa sáng. Gà chiên đúng không? Gà chiên, phô mì mai ý, phô mai. Bỏ hẳn miếng ra xem nào. Nhìn thơm phết, ngửi thơm phết rồi đó. Mì ý, phô mai. Ok, ở đây thì có thêm khoai tây, có một ít bánh mì, một cái bánh ngọt. Trong này thì có thêm đồ dụng cụ không? Dụng cụ theo với muối tiêu, sweet, Arabic sweet, pickle là dưa muối. Như vậy thôi, nói chung là cũng đơn giản. Thật ra mình cũng không có hy vọng là đồ ăn ở trên này nó sẽ rất là ngon, nhưng mà gọi là chống đói là được. Ok, mời tất cả các bạn cùng ăn tối ha. Ăn mình phải rửa tay các bạn. Vừa nãy là đúng bọn mình tính là mua hỏi đây xem có bia không để mua, nhưng mà thực ra khi mà trên tàu chỗ công cộng này là khó. Như hôm trước các bạn thấy là mình kiểu như là mình mua bia được ở ngoài thì là chỉ những cái chỗ mà người ta được cấp phép ấy. Ví dụ những người ở đây là người ta theo nào, người ta không phải theo đạo Hồi, người ta theo đạo Thiên Chúa thì mới được quyền bán thôi. Mà trên cái tàu công cộng này thì là tất cả kiểu mọi người từ tứ phương lên đấy, nên người ta cũng hạn chế. Ok, giờ mình sẽ rửa tay để thử cùng xem là cái đồ ăn trên cái tàu mà gọi là hạng sang nhất ở Ai Cập này như thế nào. Mà thấy nước nó hơi ít này các bạn, hơi ít này đó. Nhưng mà vừa nãy là bọn mình cũng mua thêm một ít nước ở ngoài rồi các bạn nhé. Cái này có khăn lau tay. Đấy. Ok, cũng ăn thôi và đợi anh ấy mang ăn miếng bò trước. Nhìn đồ này ngon thật nhưng mà vẫn thích ăn bò hơn các bạn. Bọn mình là ăn đi mang bò để quảng cáo là chính ấy, nhưng mà nhiều khi là thèm ăn quá vẫn phải kiềm chế. Ngon quá. Thì ơi, ăn thịt gà vậy. Xem ăn thử miếng này trước à. Hành trình này đi là 10 tiếng các bạn ạ. Hôm nay bây giờ là đi từ 8 giờ tối thì tầm khoảng sáng mai thì 6 giờ sáng mai, hơn 6 giờ thì sẽ tới đó. Thung lũng các vị vua các bạn này, cái nơi mà rất là linh thiêng. Ở đấy là còn cái vị lăng mộ của Tutankhamun các bạn. Ngon mà, ngon đấy, ăn nó béo, nó không bùi lắm. Các bạn thấy là đặc biệt là người Ai Cập người ta thích rất ăn đồ người ta béo, nên là món nào kiểu nhiều chi, nhiều phô mai, ăn món nào kiểu ngậy vậy. Cái vị mặn vừa đủ. Ở đây người ta có cho thêm cả muối này. Tại vì khách trên này là không phải khách Ai Cập ấy, không phải là chỉ khách Ai Cập ấy, nên người ta cũng biết khẩu vị, người ta cũng phải làm vừa đủ thôi. Để ai mà thích ăn mặn thì cho thêm. Tại vì người Ai Cập người ta thích ăn mặn hơn, khẩu vị mình thấy là ăn mặn hơn đấy. Cái thung lũng các vị vua này các bạn, như tập trước các bạn đã cùng với mình đi vào trong bảo tàng mà thấy những cái vị xác ướp của 20 vị pharaoh đúng không? Thì có một cái vị mà mình cũng có nói là Tutankhamun ấy, mà chính từ cái người này mà cái gọi là xảy ra nhiều cái câu mà gọi là lời nguyền xác ướp Ai Cập ấy.
Thì cái lăng mộ của vị Tutankhamun là tìm thấy năm 1922 ở thung lũng các vị vua Luxor mà ngày mai bọn mình tới này. Thì ngày mai mình sẽ vào trong đấy đầu tiên để cho các bạn cùng xem cái trải nghiệm trong cái lăng mộ của vị Tutankhamun như thế nào nhé. Lời nguyền xác ướp Ai Cập các bạn ạ. Bao nhiêu cái lăng mộ ở Pharaoh người ta đến đấy người ta khai quật nhưng mà đã bị khai quật trước từ cái không biết từ đời nào ở Ai Cập ấy, nên là những cái vàng bạc châu báu là mất hết. Duy chỉ có một cái lăng mộ của vị Tutankhamun là trong đấy còn nguyên y chang là vàng bạc châu báu, đặc biệt là cái mặt nạ vàng và cái quan tài vàng và rất nhiều đồ nó quý giá ấy. Đặc biệt nhất là cái mặt nạ của vàng của vị Tutankhamun là vẫn nguyên ở đấy. Ok thì bây giờ mình ăn đã nhỉ. Không đợi đợi tí xem có nước gì uống không thì xong là bọn mình sẽ ngủ một giấc. Thì chỗ này đây thì vừa người ta nói là sau khi tầm khoảng ăn tối xong là người ta sẽ nhả cái giường này xuống cho mình. Vì trên này có một giường trên và một giường dưới các bạn. Đấy, ăn xong thì các bạn ấy sẽ ngả giường để cho mình nghỉ. À quên, thử nốt miếng thịt gà đã nhỉ. Cái pasta này ngon đấy các bạn. Ăn béo ngon. Đấy. Ăn cùng cả pickle, dưa muối nữa. Món ăn rất là truyền thống, người Ai Cập thích ăn. Mình cũng thích ăn dưa muối nhưng mà kiểu theo kiểu khác, ở mình hay ăn kiểu rau dưa muối vậy á. Rau dưa muối này mặn quá. Thịt gà nó cắt miếng kiểu như thịt bò khô nhà mình vậy. Thịt bò khô nhà mình cắt kiểu thịt bò nó to, mông nó to nên là cắt miếng to. Mông thăn. Các bạn thấy miếng bò đã. Thịt gà này thì thịt gà kiểu gà công nghiệp thôi các bạn, ăn nó cũng bở ấy. Nhưng mà mọi người thích ăn kiểu này. Đi về mấy nước Hồi giáo là mình nghĩ đến thịt gà mà mình ngán các bạn ạ. Tại vì đi đâu cũng kiểu thịt gà, chỉ có vài món là thịt gà, thịt dê này, thịt lạc đà này. Nhưng mà thịt gà này là cái món mà người ta ăn hàng ngày á. Giờ mình nghĩ thịt gà mình ớn các bạn ạ. Giờ nếu mà thích thịt gà thì thích thịt gà chạy bộ như ở Việt Nam mình thôi. Đồ ăn trên tàu hạng sang ở Ai Cập như này các bạn. Thế thì mình hy vọng là cũng đem đến cho các bạn một cái trải nghiệm nào đấy để nếu các bạn đến Ai Cập các bạn cũng có thể là trải nghiệm qua. Ok, giờ thì mình xin phép ăn đã nhé. Thì hẹn các bạn trong đêm mà gần sáng mà đến có cái gì cảnh đẹp hay thú vị thì mình sẽ chia sẻ thêm với các bạn. Giờ mình ăn đã. Nhớ đặt bò khô các bạn nhé. Zalo 0378 154 335. Tuy có 2 giường các bạn ạ, nhưng mà bọn mình chỉ ngủ một giường bên dưới này thôi. Ok thì hôm nay là bây giờ là mình sẽ đi ngủ đấy các bạn. Hẹn các bạn vào ngày mai nhá. Chào buổi sáng tất cả các bạn nhé. Thì đây là hơn 6 giờ sáng. Thì 30 phút nữa là mình sẽ tới Luxor rồi các bạn ạ. Đấy. Đêm ngủ thì cũng khá là êm các bạn nhé. Ngủ rất là mượt mà thôi. Người ta cho đồ ăn sáng là bánh mì, sữa này và nước ngọt này các bạn. Xin chào tất cả buổi sáng các bạn từ Luxor các bạn nhé. Thì hiện nay bọn mình đã dừng chân ở trạm ở Luxor rồi. Đang kéo đồ để có thể đi về khách sạn đây. Thì đằng trước bên phải của mình đây là một anh người bản địa ở đây. Thì anh ấy sẽ là người dẫn mình và Thảo đi chơi trong vòng vài ngày nữa ở Luxor này các bạn. Thì đi đến mỗi nơi là có một người bản địa người ta đón người mình khi mà mình tới và cũng như là dẫn mình đi chơi là một cái gì đấy là rất là có thể là thuận tiện cho chuyến đi. Thì sau tầm khoảng 9 tiếng cả thời gian 10 tiếng, hơn 10 tiếng một tí các bạn ạ. Kể cả thời gian chờ đợi và di chuyển thì bọn mình đi từ Cairo về đây. 7 giờ sáng ở Luxor này. Đấy, thì bên trái đây là cũng có những cái anh đang đợi xe bus, cái tàu để đến để đi ra điểm khác. Ô, đằng xa kia có cả khinh khí cầu kìa các bạn này. Sáng người ta bay khinh khí cầu ngoài kia kìa.
Đây, quang cảnh Luxor đây các bạn. Thành phố thứ ba lớn thứ ba sau Cairo, Alexandria và bây giờ là Luxor, bọn mình đã tới đây. Thì sáng sớm cũng chưa phải là cái giờ hoạt động ở đây nên là mình thấy là cũng khá là đây cái khách sạn là hôm nay ở là Nefertiti Hotel này các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu tập trải nghiệm ngày hôm nay các bạn nhé. Thì đây sẽ đi bằng xe xung quanh đây bằng xe taxi các bạn ạ. Ở đây thì không có những cái xe như là Uber hay là Grab gì đâu. Hello, let's go. Let's go. 10 giờ sáng nhưng mà các bạn thấy là những cái cửa hàng đây đều đóng cửa hết các bạn ạ. Chiều người ta mới hoạt động cơ. Đi xe cả đêm mà ăn sáng là yes too. Mà ăn sáng là chỉ có mấy cái đấy đói quá các bạn ạ. Bây giờ bọn mình mua thêm ít bánh kiểu bánh mì kẹp ở đây để có thể vừa đi trên đường ăn để lấy sức để quay cho các bạn cùng coi đây. Nhưng mà ở đây các bạn thấy là trưa đây thì quán hàng mọi thứ đều kiểu là đóng cửa ấy. I give you two? Okay, 200. 200. Oh, thank you. Đây là bánh kiểu bánh kẹp các bạn, bánh kẹp trong này có nhân thịt gà này. In West Bank is different. Alexandria different. And all Arabic. Yeah. It all looks. It's okay. Have a good day. Thank you. Nice Mauser. Nice Mauser. Đường đi vào đây các bạn. Mới vào thì chỗ này người ta bán rất là nhiều đồ lưu niệm ở đây. Đấy là một cái cách mà để người dân Ai Cập khi mà người ta nhảy nhót vui người ta hay kêu như vậy đấy các bạn. Đến đây mình mới phát hiện ra cái kiểu như vậy. Ramsès le numéro 3. Đây các bạn thấy đây là cái mô hình của cái thung lũng của các vị vua này. Đây bên trên là những đồi núi này, bên dưới là những cái hầm mộ mà người ta chôn dưới lòng đất này các bạn này. Đây người ta tạo ra cái mô hình như này đây cho các bạn nhìn này. Đấy, nơi này là cái nơi mà chôn cất những vị pharaoh mà như tập trước các bạn đã xem cái trải nghiệm của mình đi vào bảo tàng và thấy 20 xác ướp của pharaoh ấy. Đấy, thì chỗ này là cái chỗ mà bao quanh bởi những cái núi mà núi kiểu này này. Rất là nóng các bạn ạ. Bọn mình đi vào buổi trưa này là bây giờ chắc phải lên 40 mấy độ rồi các bạn ơi. Trong ở cái thung lũng các vị vua đây thì trong những cái giây phút đầu tiên, những cái trải nghiệm đầu tiên ở đây thì mình sẽ dẫn các bạn đi vào cái đền thờ của vị nữ hoàng Hatshepsut các bạn ạ. Đây là một vị nữ hoàng rất là quyền lực ở thời các vua Ai Cập cổ đại. Thì bà này cũng là một cái vị nữ đầu tiên mà làm pharaoh ở thời Ai Cập cổ đại các bạn. Mà là một cái lịch sử, một cái câu chuyện là chưa từng có. Tại vì những cái vị pharaoh đều là nam cả, nhưng mà có duy nhất là bà ấy là nữ nhưng bà lên nắm quyền ở pharaoh là 20 năm các bạn nhé. Đấy, một cái nữ giới rất là quyền lực thời xưa Ai Cập cổ đại các bạn ạ. Thì ngay đầu vào đền đây các bạn có thể thấy là có những bức tượng nhân sư nho nhỏ ở hai bên này.
thì bà ấy xây dựng cái đền thờ này. Đây là cũng là một cái công trình mà rất là vĩ đại. Đền thờ thì tựa lưng vào núi các bạn ạ. Các bạn thấy đó. Không hiểu sao mà thời Pharaoh vua chúa thời xưa ở đây người ta chọn cái chỗ này để làm nơi mà an nghỉ nữa. Công trình hàng ngàn năm nay thì bây giờ nó cũng mai một đi nhiều rồi các bạn. Thì thời xưa chắc là dọc cái chỗ này thì ở bên dưới nó cũng có nhiều công trình khác ấy. Nhưng qua mấy ngàn năm thì giờ chỉ còn lại những cái chỗ như thế này thôi. Trước khi đi lên bên trên thì mình sẽ đi xuống bên dưới, vòng qua đây cho các bạn xem từ dưới lên trên trước này. Khô cằn các bạn. Những cái cột đá ở đây thì cao tầm khoảng 5 mét các bạn ạ. Bên trên này vẫn còn một vài cái chi tiết mà người ta vẽ lại hồi xưa. Trong cái gian ở dưới đây thì dưới những cái bức cột rất là to ở đây các bạn, thì to cái sải tay này hơn một sải tay của mình ôm là vẫn kiểu như là không có được vừa ấy. Thì sau này đây còn lưu lại những cái mà tấm bức tranh ở đây, điêu khắc ở đây miêu tả lại cuộc sống và thời xưa của các vị pharaoh này và cuộc sống của người ta này. Thì chỗ này cũng khá là còn nguyên vẹn các bạn ạ. Màu sắc là vẫn còn luôn. Mà cái này để ra bên ngoài, thời tiết bên ngoài mà người ta vẫn giữ được thế này các bạn. Đây, trên đóc chân này màu xanh của nó vẫn còn này các bạn này. Nữ pharaoh Hatshepsut này ấy, thì là cái người mà nữ đầu tiên ở trong lịch sử Ai Cập cổ đại là lên nắm quyền làm pharaoh. Thì những cái thời trước ông cha của bà này thì đều là nam giới là lên làm pharaoh đúng không? Nhưng mà không biết tại sao vì một cái lý do nào đấy năm 1502 trước công nguyên thì bà ấy là lên nắm quyền ở trong Ai Cập cổ đại này các bạn. Một cái điều mà coi như là chưa có từng tiền lệ các bạn. Đến khi mà bà ấy mất đi á thì chính là con trai của bà ấy lên là nắm quyền là pharaoh ấy. Thì cái người này là người ta muốn xóa sổ bà này ra khỏi lịch sử Ai Cập cổ đại. Tại vì bình thường là toàn nam giới là làm pharaoh thôi, nhưng mà bà lên làm nữ pharaoh thì người ta muốn xóa sổ đi để không ai nhớ đến bà đấy ấy. Để tránh trường hợp mà sau này mà có người nữ nào ở Ai Cập cổ đại mà cũng muốn như bà đấy đứng lên chống phá thì nó hơi phức tạp. Một công trình rất là tuyệt vời các bạn ơi. Đứng giữa những công trình rất là lịch sử nguy nga như thế này thì nói chung là mình cũng không phải là một cái người mà chuyên về khảo cổ hay là chuyên về lịch sử. Thì mình cũng đến đây thì trong cái lúc mà chia sẻ những trải nghiệm ở thung lũng Ai Cập và thung lũng các vị vua này, thì có gì mà thiếu sót hay là gì thì anh chị gọi là bỏ qua cho mình nhá. Trong cái thung lũng mà các vị vua này các bạn nhá, thì cái người đầu tiên, pharaoh đầu tiên chôn cất là chính là bố của bà này này, là vị pharaoh đầu tiên chôn cất ở thung lũng này. Đến thứ hai là bà này, rồi sau đó là những cái vị pharaoh tiếp theo thì người ta mới thi nhau, người ta đến đây để người ta chôn ở đây các bạn ạ. Trước cái đời đầu tiên, những vị pharaoh ông đầu tiên thì người ta chôn ở làm những kim tự tháp ở Giza như các bạn những tập trước các bạn biết đấy. Nhưng mà có cái nạn mà người ta kiểu như là trộm cướp tài sản ở trong lăng mộ nhiều quá, nên là người ta phải tìm chỗ nào mà hẻo lánh hơn. Là chỗ này đây để người ta xây dựng lăng mộ các bạn ạ. No China. Việt Nam. Oh, thank you. Công trình đây thì cũng bị hỏng hóc khá là nhiều rồi. Như đây chỉ còn những cái chân cột ở trong này thôi. Đấy, cột bị hỏng hết, gãy hết rồi.
Ở bên này nữa cũng là một cái công trình rất là lớn, trước kia rất là lớn ở đây này. Ở bên này nữa này, nhưng bây giờ chính chỉ còn bên này thôi. Bên trong này nữa này các bạn. Bên trong này thì trần vẫn còn nguyên mà người ta đang đóng cửa lại. Đấy, trong này thì cũng rất nhiều bức tranh người ta vẫn còn nguyên ở đây. Đúng là cái khoản mà lịch sử về Ai Cập cổ đại thì đúng là mênh mông. Ví dụ làm không phải chuyên gia thì làm chắc là YouTube chắc phải là không biết bao nhiêu tập thì mới kể gọi là chi tiết được những cái gì người ta khám phá ra các bạn ạ. Đấy là chỉ những điều người ta khám phá ra thôi nhé. Còn những cái điều mà người ta chưa khám phá ra thì không biết bao nhiêu tập YouTube mới kể được. Nhưng mà thôi, tập này thì mình cũng chỉ gọi là lướt qua cho các bạn gọi là hình dung qua một cái chỗ mà thung lũng các vị vua như thế nào ấy. Còn nếu mà các bạn mà muốn tìm hiểu kỹ hơn thì có thể là tự nghiên cứu trên mạng hoặc là sách vở gì đấy nhá. Ở trên này đây hiện nay có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bức tượng, 10 bức tượng. 10 bức tượng của hình pharaoh. Cái vị pharaoh này này. Nhưng mà các bạn thấy cái bức tượng pharaoh này người ta để râu ấy. Tại vì trong cái lúc mà khi mà làm cái chỗ này cái bà này bà muốn kiểu như là tạo hình ra râu này để coi như đánh lừa những cái người dân ấy. Bà cũng không muốn nói là mình là kiểu phụ nữ đâu. Trong này chắc trước là có mái vòm hết các bạn. Nhưng bây giờ hỏng hết rồi này. Wow. Ngọn núi khá là cao đây. Thank you. Huh? Oh, wish. So, finish? No picture me. Okay, wish. Okay, picture here. Oh, it's okay. Come. It's okay. Hold on. Up, up. Open here. Bên này là có cái xác ướp trong này các bạn, nhưng mà hiện nay là người ta đã mang về bảo tàng ở Ai Cập hết rồi đấy. Thì hôm trước, tập trước mình lên Cairo là mình cũng nhìn thấy xác ướp của bà này rồi. Okay. Super. Ring. Hả? Hả? Money? Thank you. Yeah, right. Good. Cascade. Japanese? China? No. Where from? You get me where I'm from? Puri. No. China, Japanese. No. Hong Kong. No. Egypt. Yeah. Việt Nam. Good. Okay, shukran. This is mommy in Cairo, right? Mommy Cairo. Yes. Yes. Thank you, shukran. Đấy, nói chung là khi mình đi trong này thì cũng có mấy kiểu anh mấy chú là làm đây thì cũng kiểu như là muốn vào kiểu chụp ảnh không, đưa tao chụp ảnh cho để các anh muốn xin thêm một chút tiền đấy. Thôi cho các anh ấy, cho các anh ấy vui ngồi nắng nôi này. Nói chung không phải ai cũng cho hết được tại vì rất nhiều người xin các bạn nhé. Ok. Đấy, chỗ này là cái nơi mà vị nữ hoàng pharaoh quyền lực nhất mọi thời đại ở Ai Cập cổ đại. Trước kia là bà ấy sống quyền lực như vậy và bà làm lên cái đền thờ này đây. Ok, giờ mình sẽ dẫn các bạn đi vòng ra đằng này đây. Thì chỗ này là thung lũng các vị vua ấy các bạn. Rất là nhiều các vị pharaoh người ta chôn cất ở đây, người ta khảo cổ ra ở đây. Ok, chúng ta cùng đi thôi, đi tiếp thôi.
Xung quanh cái địa điểm này đây thì những cái thung lũng với các vị vua này thì người ta vẫn đang còn rất nhiều người ta vẫn còn rất nhiều những cái mà kiểu những cái đồi mà đang khai thác, đang khám phá đấy các bạn. Trong này còn rất nhiều điều bí ẩn đang ở thung lũng các vị vua các bạn nhé. Không đơn giản là chỉ có những cái pharaoh hiện tại người ta đang tìm thấy đâu, mà còn rất nhiều nữa. Đây, như bên phải của mình đây là có một cái chỗ người ta đang khai thác kìa, đang khảo cổ kìa. Và bên này, bên trái này cũng vậy, bên trái này cũng có những cái lỗ người ta đục vào, người ta khai thác. Di chuyển mà đi vào tham quan đây thì người ta đều bằng đi bằng một xe điện một đoạn các bạn. Cách bãi đổ xe tầm khoảng 100-200 mét. Trời ơi, đi một vòng buổi sáng nay là bà bầu là rất là mệt rồi, rất là nóng. Và đây trời cực kỳ nắng luôn mọi người ạ. Không thể mở mắt lên nổi, ở đây là nheo cái hai con mắt lại. Ở đây á, hiện tại á, là mình với lại là Giáo đang đứng ở bên cạnh một cái khu quần thể khác. Đây là cái khu quần thể của tượng Thammunt. Thì Thammunt ở đây á, là một trong những cái gọi là cái tượng nhân sư mà lớn nhất của Ai Cập mà người ta được tìm thấy ở khu quần thể, nằm trong cái khu quần thể của King of Valais sao mọi người ạ. Đây là hai cái tượng lớn nhất luôn á. Nhưng mà hiện tại là hai cái tượng này nó không còn nguyên vẹn nữa rồi. Tại vì nó cũng đã bị vỡ rồi. Nó bị nứt với bị vỡ ra rồi. Nó cao rất là gần bằng cái kim tự tháp nhỏ ở Giza rồi đó nha. Tượng này vẫn còn được đúc với lại khắc rất là nhiều hình tượng khác nhau á mọi người ạ. Chim đã làm tổ ở trên. Thì trong cái quần thể này rất là rộng lớn. Hiện nay người ta tìm được là 62 cái kiểu như là lăng mộ của các pharaoh. Và không những pharaoh ở đây, và những kiểu như là hoàng hậu này, rồi những cái quan chức mà có gọi là máu mặt rồi là nổi tiếng và kiểu như là quan chức lớn thời xưa ấy, thì người ta cũng chôn ở trong cái quần thể lăng mộ gọi là thung lũng của các vị vua này đây các bạn ạ. Các bạn thấy là quang cảnh bắt đầu đi vào bên trong này. Đây giống như một cái sa mạc hoang sơ. Đúng rồi. Nó quá đông đúc mà không quá kinh khủng khiếp. Kiểu cảm giác là mình thấy là người xưa người ta cực kỳ thông minh mà người ta cực kỳ giỏi nữa. Đây một cái sa mạc hoang sơ nhá, toàn đá là đá thôi. Nhưng mà cái hệ thống ngầm lăng mộ ở dưới kinh khủng khiếp lắm mọi người ạ. Nó thấy là người ta giỏi như thế nào. Như bọn mình đang dừng ở đây rồi thì phải. Thì đi một đoạn ở đây thì sẽ tranh thủ là để cho khách đỡ mất thời gian các bạn. Cái nhà vừa nhìn qua cái gọi là cái khái quát về cái chỗ lăng mộ này cũng đã Thảo thấy bất ngờ không nhỉ? Ở những cái thời đầu thì người ta là xây kiểu như là những người lăng mộ pharaoh người ta xây bằng những cái kim tự tháp để người ta chôn mộ, nhưng mà đến thời nay thì đợi mình tí nhá, tắt đi không người ta không cho quay. Đây các bạn thấy là cái hệ thống ở đây này, đây là bọn mình đang ở chỗ này nhá. Thì cái mà chỗ là K62 là của lăng mộ Tutankhamun, là cái lăng mộ rất là nổi tiếng các bạn ạ. Và trong đây là cũng là một cái quần thể này, quần thể tất cả 62 lăng mộ này. Và trong cái ví dụ như đây là một cái KV5 là một cái cổ săn ở Ramses II, là con trai của pharaoh Ramses II này. Thì các bạn thấy một cái hệ thống đường này. Ở trong này rất là nhiều cái phòng khác nhau nhá. Của Tutankhamun thì chỉ có rất là nhỏ thôi. Cảm tưởng ở đây nó sẽ nóng nhiều hơn á, tại vì đây là nguyên một cái gọi là cái sa mạc đó mọi người ạ. Tại vì toàn là đá hấp thụ nhiệt rất là nhiều và không có một bóng cây nào hết. Những cái thông tin mà thời xưa đấy là khi mà trước khi đến Ai Cập thì mình nghĩ là đúng là kiểu như pharaoh là ai cũng kiểu như là xây lăng mộ trong kim tự tháp đúng không? Nhưng mà khi mà đến đây rồi mới biết là đây, ngoài kim tự tháp ra thì đến năm 1550 đấy thì bắt đầu là người ta thay đổi cái gọi là cái phong cách mà sau khi chết người ta có chuyển ra cái chỗ này là để chôn các vị vua ở đây. Người ta xây dựng ở đây cũng là có một cái lý do và nguyên nhân của nó mọi người ạ. Tại vì ở đây nó rất là hoang sơ, đường đi vào đây thì rất là xa.
và không dễ vào đây được. Cái đường nó xa và nó rất là hoang sơ, và khu này là một cái khu sa mạc á, thì không dễ để mà kiếm tình với mọi người ạ. Tầm 200 năm trước thôi thì người ta mới bắt đầu người ta khai quật ra cái khu này và tìm ra những cái xác ướp đầu tiên đấy các bạn. Như mình cũng đã nói ở trong những cái tập cái đầu video ấy, thì mà thời xưa mà thủ phủ của Ai Cập cổ đại là ở chỗ Giza, mà chỗ kim tự tháp, mấy kim tự tháp lớn ấy. Nhưng mà sau này thì quá là nhiều kiểu như là trộm cướp vào, người ta lấy hết cả cái kho báu trong lăng mộ ấy. Tại vì những cái vị pharaoh này người ta rất là, khi chết người ta để rất là nhiều vàng bạc châu báu ở trong lăng mộ ấy. Nên là năm 1550 sau công nguyên thì trước công nguyên thì những cái vị pharaoh người ta mới bắt đầu là thay đổi, người ta chuyển về cái khu này để người ta là cái nơi mai táng sau khi chết đấy các bạn. Trời, nóng kinh khủng luôn, xung quanh này nhìn là toàn sa mạc này các thứ này. Quá trời, Quá nóng. có rất nhiều những cái lăng mộ đây nhưng mà không phải là cái nào cũng mở hết nha các bạn nhé. Bây giờ như đây là một cái lăng mộ nhưng mà người ta đóng cửa rồi này. Đây, chỗ này là lăng mộ của vị vua Tutankhamun này các bạn. Vị Tutankhamun này là cái vị vua mà người ta nổi tiếng nhất là khi năm 1922 các bạn ạ. Là một cái vị gọi là Carter, người ta khám phá ra cái lăng mộ Tutankhamun ở đây. Mà cái điều đặc biệt là trong hầu hết ở đây là những cái lăng mộ khác đều bị khai quật, trộm cướp, lấy hết vàng bạc đá quý rồi. Nhưng mà duy nhất là cái lăng mộ Tutankhamun này là còn nguyên vàng bạc châu báu, tất cả mọi thứ còn nguyên. Chắc đấy, là nó được tìm sau cùng. Không biết là Thảo cảm nhận sao nhỉ? Ở Luxor thì đây là lần đầu tiên mà mình đi vào. Mình đi rất là nhiều ở Cairo nhưng mà Luxor là đây là lần đầu tiên, và mình nghĩ là đây là một cái sự khám phá rất là mới cho mình và là cả Giáp nữa. Mà thật sự là như gì bà bầu đã cố gắng hết sức. Tomb of Tutankhamun này. Đấy, cái vị vua này là những lời nguyền xác ướp ấy. Quay. Hiện nay ở trong cái quần thể lăng mộ của thung lũng các vị vua này thì còn bây giờ cái vị pharaoh mà Tutankhamun này bên dưới này là hiện nay là vẫn còn những cái xác ướp người ta để đấy. Thì các bạn thấy là đa số như tập trước mình đến là 20 vị pharaoh là người ta để ở bảo tàng của Ai Cập rồi. Nhưng mà mình cũng không biết tại sao mà cái vị Tutankhamun này người ta vẫn để ở dưới này. Thì trước khi vào thì mình cho các bạn xem nhìn qua cái quang cảnh này. Thì trong cái bức ảnh đây người ta cũng giới thiệu qua này. Đấy, thì năm 1922 thì đây là một cái quần thể ở đây đấy. Khi mà người ta chưa biết thì nó là một cái mỏm đồi nho nhỏ thôi. Và trong những cái bức hình bên dưới đây này, trong quần thể cái lăng mộ này nó rất nhỏ thôi, nhưng mà đồ đạc xe ngựa này, chó này, bàn ghế này, vàng bạc châu báu này, và những cái bức tượng thời pharaoh cũ, người cận vệ cho pharaoh này vẫn còn nguyên ở đây. Và bên này đây là vị Carter này, cái vị này là ông ấy người Anh, ông ấy phát hiện ra cái lăng mộ này đấy. Đấy, đầy vàng bạc châu báu luôn. Bên này có thêm vài bức ảnh nữa. Đấy, khi mà ông ấy khai quật ra cái mộ này đây là hình ông khai quật ra này. Thì trong cái đoàn này có 22 người các bạn. Nhưng mà trong vài năm sau, khi mà vài tháng rồi đến một vài năm sau là hầu như tất cả những cái người trong đoàn thám hiểm là hầu như bị chết về cái bệnh lạ hết đấy các bạn. Thì ông này ông cũng chỉ chết sau một thời gian rất ngắn thôi, 1-2 năm gì đấy. Sau từ đấy giờ người ta mới gọi là cái lời nguyền xác ướp Ai Cập nó xuất hiện từ đấy các bạn. Và đây là đặc biệt là trong cái nắp quan tài này thì quan tài mà của ông pharaoh này là ông cho thành 4 lớp các bạn, 4 lớp quan tài người ta chồng lên nhau. Thì lớp quan tài cuối cùng đây là có cái mặt nạ bằng vàng. Đây, mặt nạ bằng vàng này. Hôm trước mình với Thảo có đi vào bảo tàng của Cairo ấy, là bọn mình cũng nhìn trực tiếp được cái mặt nạ vàng này rồi. Nhưng mà hôm đấy là vào đấy người ta không cho quay. Mình có quay nén được một đoạn, cũng thể giờ mình sẽ chèn lại cho các bạn xem nhé. Đấy, quan tài cái lớp cuối cùng là đúc bằng vàng nguyên khối 110 kg các bạn ạ. Những cái này thì vẫn trang trí trưng bày hết ở bảo tàng ở Cairo ấy. Ông pharaoh này thì ông ấy trị vì rất là ngắn thôi, chỉ
chỉ từ 9 tuổi cho đến năm 19 tuổi là ông chết. Nên là cái lúc mà ông chết đột ngột như vậy rồi là kiểu người ta không có kịp làm cái lăng mộ cho người ta ấy. Nên là khi các bạn vào đây thì thấy cái lăng mộ này nó nhỏ hơn bình thường so với những cái lăng mộ khác. Nhiều khi còn nhỏ hơn cả những cái vị quan lại ở đây ấy. Là vì ông chết đột ngột quá các bạn ạ. Ok, giờ mình sẽ mời tất cả các bạn xuống xem xác ướp của Tutankhamun, lời nguyền xác ướp Ai Cập nha. Lại thêm một cái xác ướp nữa thì mình sẽ cho các bạn cùng coi. Giang đi thôi. Mummy? Tutankhamun. I thought Tutankhamun in Cairo now. It's real? Really? Oh. China? Việt Nam. Vietnam. Very good. Ở đây hình như là không có cái đường. They have a gate inside? No. Empty. Empty? Yes. To vậy sợ. Mộ này làm 4 lớp. Đấy, trong này vẫn còn cái mộ của vị Tutankhamun này, những cái gọi là lời nguyền xác ướp Ai Cập là từ chính là vị pharaoh này này, Tutankhamun các bạn nhé. Đấy, bây giờ người ta vẫn để ở đây. Còn lại những cái pharaoh khác người ta chuyển hầu hết về Cairo rồi. No, talk with my friend. Wait. Nhéo mắt luôn á. Đang từ trong ra mà mình không đeo kính mắt các bạn rồi, đi ra ngoài là chó hết mắt luôn. Hồi xưa người ta phải chọn những cái chỗ như này để coi như là phải ẩn náu những cái người mà trộm cướp mộ ấy các bạn. Phải tìm chỗ nào xa và hẻo lánh. Đây cũng là một lăng mộ nữa ở ngay cạnh lăng mộ Tutankhamun này các bạn. Là một trong những lăng mộ lớn. Đúng rồi, lăng mộ lớn đấy. Ramses 5 và 6. Đây. Trong cái quần thể này có lăng mộ lên tới là 120 mấy phòng luôn các bạn. Đấy là lăng mộ lớn nhất ở đây. Trong cái lăng mộ của Ramses IX thì mọi người đây là không cho vào nữa các bạn ạ. Mình không biết lý do làm sao nữa, nhưng mà chắc là cũng có thể là người ta vẫn đang trong quá trình mà người ta khai quật ở đây này. Đấy, chỗ này người ta chắn đường đi vào rồi các bạn. Rồi, bây giờ thì mình sẽ tìm ra một cái lăng mộ khác để có thể là cho các bạn xem thêm nhá. Nhưng mà đúng là cái lăng mộ này thì mình vào mình thấy là cái kiến trúc bên ngoài mà đường đi vào, các bạn thấy màu sắc vẫn còn y nguyên này. Không biết là trước người ta tô kiểu bức tường này bằng cái màu gì mà như này.
Nhìn này các bạn, ai mà bảo là hàng mấy ngàn năm đúng không? 3-4 ngàn năm đúng không? Nếu mà mình cứ chụp bức ảnh này lên mà mình đăng lên đâu mà mình không nói mình đang ở Ai Cập, vào những cái khu mà của pharaoh thì nói cái bức ảnh này là mấy nghìn năm chắc người ta chửi mình chết đấy. Tại vì nó quá là mới đi à. Đây các bạn có nhìn qua bên ngoài này thì các bạn có thấy một cái điều mình thấy là đây, trước mặt đây là hai cái lăng mộ này. Trong đây có một cái lăng mộ này. Ở giữa này một cái lăng mộ này. Bên này là có một cái lăng mộ. Thì có cái đặc điểm chung thì mình thấy là mọi người sẽ chọn vào một cái mỏm gọi đồi nho nhỏ nhô cao lên để người ta là tạo ra một cái hang, cái chỗ mà để chôn cất này. Thì chỗ này là kiểu như là trong là toàn là đá, kiểu như đá nó kết nối kiểu như cũng nguyên khối với nhau ấy. Nên là chắc là mình nghĩ đấy cũng là lý do để người ta thích hợp để người ta chọn. Ở chỗ này còn rất nhiều những cái mỏm nữa, người ta vẫn đang trong quá trình người ta khai thác và người ta tìm kiếm ở đây. Hôm trước thì mình đã đi vào trong bảo tàng ở Ai Cập thì trong đấy là cũng đã có 20 cái xác ướp của các pharaoh. Nhưng mà mình cũng không đến đây rồi mình vào cái lăng mộ mà Tutankhamun ấy, mình cũng không hiểu tại sao mà người ta lại để cái xác ướp của vị Tutankhamun pharaoh ở đây. Bây giờ mình đang đặt ra hai cái giả thuyết là một là người ta tin vào cái gọi là cái câu nói kiểu như là cái gì nhỉ, cái lời nguyền của pharaoh là kiểu như là ai mà làm phá tan giấc ngủ của pharaoh ấy sẽ kiểu như là sẽ chết không toàn thây ấy. Nên là có phải vì lý do đấy không biết là người ta để ở đây không, hay là người ta để ở đây để về mục đích là cho thu hút khách du lịch hơn. Mình nghĩ là hai cái này nó cũng 50-50 với nhau ấy. Tại vì sau khi mà người ta khai quật ra cái vị Tutankhamun này đây thì đấy rất là nhiều người chết như vậy. Nên là chắc người ta cũng không dám là di chuyển rời đi quá nhiều ấy. Không biết là các bạn nghĩ sao về hai quan điểm này? Vì lý do gì? Vì du lịch hay là vì tâm linh? Các bạn có thể bình luận xuống phía dưới cho mình biết thêm được không? Giờ đây thì mình lại vào thêm một cái lăng mộ nữa nha các bạn nhé. Đây. Vào đây thì các bạn thấy là những cái mà chi tiết sau hàng ngàn năm mà chôn đây người ta vẫn còn này. Rất là ấn tượng đúng không? Do cái thời tiết ở đây nó cũng kiểu như cái độ ẩm nó cũng ổn định ấy. Nên là các bạn thấy từ cái màu sơn này vẫn còn nguyên này. Ở trên này thì nói chung cũng ảnh hưởng nhiều rồi, nhưng mà để mà mấy ngàn năm mà vẫn còn màu mè này thì đúng là một kỳ tích ấy. Cái đường đi vào một cái lăng mộ này đây rất nhiều những cái họa tiết, những cái câu chữ, cái kiểu như lời bùa chú của người ta thì vậy. Hai bên. Bên trên là bức họa. Thì hơn 3.000 năm trước mà thì vào đây thì nó sẽ còn lung linh hơn nữa các bạn ạ. Đường đi vào chỗ lăng mộ này thì sâu hơn, cao hơn. Có những lăng mộ hơn 100 phòng thì để kiểu như là đánh lừa những cái người, nếu mà người ta cũng tính cả khi mà xây lăng mộ mà không may mà có những cái đứa nào mà đến nó trộm thì người ta xây nhiều phòng ra để đánh lạc hướng người ta. Đây là một vị thần ở Ai Cập cổ, đầu chó hình người. Đây. Bên này cũng có những cái gian nữa thì chắc là chưa khai quật hết nên người ta khóa vào này các bạn. Ui, rất là ấn tượng các bạn ạ.
Cái lăng mộ này là chiều sâu dưới lòng đất là 120 mét thì vậy. Ở chỗ này có một cái quan tài người ta lạy lên rồi này. Khi mà đi vào những cái chỗ mà lăng mộ mà người ta như thế này thì mình lại trong đầu mình nghĩ đến cái cảnh mà ở Việt Nam mình thì có những cái phong tục kiểu như cũng quan niệm về xây mộ rất là đẹp ở Huế các bạn ạ. Thì các bạn không biết là đến cái nghĩa địa gọi là gì ạ? Thung lũng ma ở Huế chưa? Có những cái mộ mà lên tới mấy tỷ đồng ấy. Thì ở Huế thì cũng có nhiều người ta cũng quan niệm về khi mà xây mộ là cũng khá là kiểu như là to và lớn và rộng đấy các bạn. Chỗ này thì chắc lúc người ta khai quật ra chỗ này bị vỡ hỏng rồi nên là người ta có chát lại này các bạn. Hơn 3.000 năm trước mà người ta xây được những cái mộ mà tận sâu này rồi, kim tự tháp đúng là cái về cái kiến trúc thời xưa của Ai Cập cổ người ta phát triển thật đấy. Nasho, come. It's okay. Come. Japan? Việt Nam. Here Vietnam, حبيبي. Oh, تعال. it's okay. تعال يا متبتشان انت. Lăng mộ. كم. ايه الطاقية تعملها بالفوس ولا بيدك؟ Anh rất tò mò cái nón của mình. Beautiful. What? Hello. Wish. Hellas. Stay here. Oh, okay. It's okay. Can I take? I can go this way, okay. Come. Đây đằng sau mình đây là một cái lăng mộ này các bạn. Chỗ này là của Ramses IV vậy. Son of Merenptah, son of Ramses. Son of Ramses. Son of Ramses, Merenptah. This is the king Merenptah. Đây là vị pharaoh Merenptah các bạn ạ. Đây là con của vua Ramses. King of Egypt for 15 years. Yeah. 15 years king. Yes. And this tomb worked for 15 years. Yeah. Many people work here. Hay vào trong này là đến điểm cuối cùng ở trong lăng mộ rồi các bạn. And this Amun Ra. Yes. Note, open your heart for the morning, close your heart for the night. Okay. Đây chỗ này, đây các bạn thấy một cái lăng mộ mà đây cái nắp của quan tài đây giờ người ta vẫn còn này. Cái này mình thấy là chiều dài của nó chắc từ tầm khoảng 3,5 mét cho đến 4 mét các bạn ạ. Đấy, thì cái này người ta để lại cái nắp của quan tài thôi. Những cái chỗ khác thì người ta đã khuân đi rồi. Đấy, các bạn thấy là rất là to. Những cái lăng mộ mà của các pharaoh thì người ta để tầm khoảng vài lớp với các bạn. Như của Tutankhamun là người ta để 4 lớp quan tài với nhau cơ. Vào trong này thì mình thấy là ẩm thấp và hấp hơi nóng các bạn ạ. Giờ mình sẽ dẫn các bạn đi về góc kia nhé, nhìn những cái bức tranh ở trên lăng mộ này. Chỗ này một cái lăng mộ này mình không hình dung không biết bao nhiêu người ta phải bỏ công sức và thiệt mạng người ta mới xây được cái lăng mộ kiểu này. Thật là đáng ngạc nhiên các bạn ạ. Bao nhiêu ngàn năm mà vẫn còn y nguyên những cái kiểu như là khảo cổ thời xưa ấy. Khi mà đi vào trong những cái thung lũng của các vị vua này thì có rất nhiều những cái khảo cổ ấy. Thì chưa có một cái nền văn minh nào mà mình cảm tưởng là theo cái quan niệm của mình có thể là đến mà có thể là hiểu được từ cái người nông dân này, người quan chức này rồi đến vị vua này để xem khảo cổ mà biết được người ta sở thích cái gì này, thường ăn cái gì này và bệnh như thế nào này, là bây giờ người ta khảo cổ người ta biết hết. Chỗ này là cái vỏ ngoài của lăng mộ các bạn. Nhưng cũng bị hỏng khá nhiều rồi. Đây các bạn thấy.
Bên ngoài là lớp đá granite, nhưng mà chỗ này bị vỡ hỏng rồi, người ta có tái chế lại này, người ta viết bằng tay ra đấy các bạn. Cái này thì không còn nguyên vẹn nữa. Đây, giữa cái lăng mộ này thì bao quanh bởi 8 cái cột trụ bên này. Chiều cao thì tầm khoảng 8 mét mình nghĩ vậy. Trên này những cái bức họa thời xưa miêu tả lại cuộc sống thời xưa và cúng bái này. Đấy, đặc biệt các bạn thấy là cái hình này chưa? Đấy, hình này mình thấy rất là ấn tượng này. Hai bên người ta đang đun một cái vạc dầu ở giữa, và trên người kia là biểu tượng một cái hình người không mặc quần áo gì ấy, đang chuẩn bị kiểu như là nhảy xuống kiểu như là trong cái vạc dầu vậy. Chắc đây là một hình thức mà kiểu như cúng thần thánh, nghi lễ thời xưa mà để cúng bái thần thánh đấy các bạn. Không biết các bạn nghĩ sao về những cái trải nghiệm ở Ai Cập này. Ở Cairo mình vào thăm trực tiếp những cái pharaoh này, và đến hôm nay đây là vào tham quan nhìn được những cái thung lũng các vị vua pharaoh người ta tập trung, người ta đều chôn cất ở đây. Và tất cả những cái xác ướp mà người ta tìm được ở Cairo là người ta đều lấy từ đây các bạn nhé. Đấy, giờ chúng ta sẽ đi sang một địa điểm khác nha. Hẹn các bạn một lát nữa. Có 60 mấy lăng mộ đây, nhưng mà người ta chỉ mở có vài lăng mộ mà chính thôi các bạn. Có những cái lăng mộ người ta vẫn đang trong cái quá trình mà người ta gọi là khảo cổ ấy. Thì trong vòng 100 năm nay thì nơi này là cái nơi khảo cổ là quan trọng, với cả thu hút được rất là nhiều quan tâm của các vị khảo cổ trên thế giới ấy. Hàng đầu luôn đấy.